xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với Trăn Channel. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái slime khổng lồ với lại một cái keo sữa để mừng kênh mình được 60 sub nha. Với tiện để mình làm resort luôn. Đầu tiên là có keo sữa nè, ATM. Tiếp theo là một đồ đựng với lại đồ khoái nha. Đồ đựng mình lấy đồ đựng bự để đựng vừa một cái charm, hương liệu và ít lotion. Không thể thiếu là borax và một ít nước. Cùng làm thôi, let's go. Tiên mình sẽ cho keo sữa vô đồ đựng nha, một cái thố này đi. Sau khi cho cái sữa xong thì đó, cực đặc luôn. Bây giờ mình sẽ cho nước vô nha, cho hết vô một cá luôn. Một ca đó khoảng một nửa lượng cây của các bạn. Khuấy đều lên thôi. Tiếp theo mình sẽ cho lotion vô. Và cũng khuấy đều lên. Lúc này thì mình không cho hương bởi vì mình làm một não cá vàng nên quên luôn các bạn. Sau khi khuấy đều xong thì keo bắn còn đặt luôn, cho nước vào bắn còn đặt. Mình phải cho thêm ít borax, một ít borax vào khuấy đều lên. Các bạn thấy background có quay hôm nào? Cái background này là các bạn có nhớ là trong video này không? Video đó là bộ sưu tập slime lộn, bộ sưu tập sự Wixi của mình quay trên cái background này nè. Do background này bự đủ lớn nên mình làm được, mình người sẽ làm dễ các bạn, nên mình nghĩ sẽ lấy cái này. Sau khi nhồi xong một hồi thì mình quyết định đổ ra background và nhồi các bạn, nó sẽ dễ hơn. Mình sẽ cho thêm một ít borax nữa rồi trộn đều. Lúc này thì mình đổi hướng để nhồi dễ hơn, không bị vướng các bạn. Mà bữa nay là mình thu âm nên có gì sai sót thì xin các bạn thông cảm. Đây là lần đầu tiên mình thu âm luôn. Nhồi lên. Lúc này cái tay, tại sao các bạn thấy mà mình đổ về hương mà sao mình không bỏ vô đúng không? Tại vì do não cá vàng của mình đã quên mất đi các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ vô cũng không muộn mà đúng không? Hương này thì rất là thơm, các bạn bỏ một hai giọt vào nó đã thơm rồi. Chưa thấm hết nha các bạn. Cái đó khó thấm lắm các bạn, tại vì nó làm bằng gỗ. Slime nó chín vô. Được resort của mình đúng tới thì không có slime mai, tại vì là tuyết của mình đã hết và trong túi mình thì không còn gì các bạn. Nên sẽ không có slime may các bạn, chỉ có slime shop, slime basic, Everland, slime trong vân vân nữa mà mình không nhớ nữa các bạn. Đây có một cái chân.
mình không thể chơi một thể nào mà cho nó hết nguyên, cầm cái nguyên. Các bạn thích kiểu quay ngược của mình hơn hay là kiểu quay cùng với các bạn? Và nếu các bạn thích video này hãy like, share và subscribe cho channel của mình nhé. Còn mini game thì mình sẽ làm từ short xong rồi mình sẽ làm mini game nha. Xin lỗi các bạn vì mình sẽ làm short và mini game trễ nha. Xin chào.